Bạn có để ý không? Chúng ta đang sống trong kỷ nguyên mà tri thức rẻ hơn bao giờ hết. Một đứa trẻ có thể hỏi Google về cấu tạo của một ngôi sao. Một sinh viên có thể dùng AI để viết luận văn tốt nghiệp. Chúng ta nạp vào đầu nhiều thông tin hơn bất cứ thế hệ nào trong lịch sử. Nhưng lạ thay, chúng ta lại đang lo âu nhiều hơn, trầm cảm nhiều hơn và cảm thấy cô đơn giữa những kết nối kỹ thuật số. Tại sao vậy? Vì tri thức là công cụ, còn đạo đức là người sử dụng công cụ đó. Nếu con dao quá sắc nhưng người cầm nó không có trái tim, thì con dao đó chỉ tạo ra những vết cắt. Mình đã từng chứng kiến một vị giáo sư mắng nhiếc nhân viên phục vụ chỉ vì một bát súp quá nguội. Tri thức của ông ấy, kiến thức về hàng ngàn trang sách, không giúp ông ấy học được cách tử tế với người yếu thế hơn mình. Và rồi, mình lại nhớ đến một người. Người ấy không có một mảnh bằng treo tường, không giảng một bài diễn thuyết nào về lòng bao dung. Nhưng khi đi ngang qua một bà cụ bán hàng rong đang loay hoay với mớ rau nát, người ấy đã dừng lại. Không nói một câu, chỉ cúi xuống, nhặt giúp bà cụ bó rau, rồi lặng lẽ đi tiếp. Hình ảnh đó, nó nặng hơn ngàn lời dạy của bất kỳ nhà triết học nào. Vậy rốt cuộc, thứ gì mới làm nên giá trị của một con người? Là những cái mác chúng ta tự gắn lên mình, hay là những gì còn lại khi chúng ta đặt tất cả những cái mác đó xuống đất? Người ta thường bảo, nếu muốn làm việc tốt thì phải có tri thức. Đúng. Nhưng nếu tri thức đó được dùng để tính toán xem mình được gì trước khi làm, thì đó là sự khôn ngoan của một thương gia, chứ không phải trí tuệ của một người có đạo đức. Sư Minh Tuệ đã khiến cả xã hội phải đứng hình, để không phải vì Ngài thông minh hơn chúng ta, mà vì Ngài đã làm một việc ngược đời, dùng chính đôi bàn tay và đôi chân mình để xóa đi sự kiêu hãnh của trí tuệ. Ngài đi chân trần trên nhựa nóng, không phải để minh họa cho một bài giảng đạo đức nào cả. Ngài làm thế chỉ vì đó là cách Ngài đối xử thật lòng với chính bản thân mình. Bạn đã bao giờ thấy một người mà khi đứng trước mặt họ, bạn cảm thấy xấu hổ không phải vì mình kém thông minh, mà vì mình thấy mình chưa đủ tử tế chưa? Đó chính là lúc tri thức phải nhường chỗ cho đạo đức. Có một người đàn ông thành đạt đã lái chiếc ô tô sang trọng của mình đi dọc theo lộ trình của sư Minh Tuệ suốt 3 ngày trời. Ông ta mang theo máy ảnh, ghi chép, cố gắng tìm ra một bí mật nào đó, một công thức nào đó trong cách Ngài tu tập để áp dụng vào kinh doanh. Đến ngày thứ 3, ông ta tuyệt vọng. Ông ta nhận ra, không có công thức nào cả, chỉ có sự chân thật. Ông ta dừng lại, bỏ chiếc máy ảnh xuống, và lần đầu tiên sau nhiều năm, ông ta khóc. Không phải khóc vì hối hận chuyện làm ăn, mà khóc vì ông ta nhận ra mình đã dành cả đời để đi học cách làm giàu, nhưng lại quên học cách làm một người tử tế. Ông ta quay về. Không có bí mật nào mang về được. Nhưng ông ta đã thay đổi. Từ hôm đó, người ta thấy ông ta đối xử với nhân viên khác hẳn. Không còn quát tháo, không còn tính toán hơn thua từng chút. Ông ta nói, để tôi vẫn làm kinh doanh, vẫn cần tri thức. Nhưng giờ đây, tôi để đạo đức dẫn đường cho trí tuệ của mình. Trước khi quyết định làm gì, tôi không hỏi nó có lợi không, tôi hỏi nó có tử tế không. Đó chính là câu trả lời của hôm nay. Tri thức làm bạn sắc sảo, nhưng đạo đức mới làm bạn bình an. Bạn chỉ cần, mỗi khi cầm con dao tri thức lên, hãy dừng lại một giây để hỏi trái tim mình. Con dao này sẽ dùng để cắt ra những điều tử tế hay để làm tổn thương người khác? Bạn không cần phải bỏ hết mọi thứ để đi tu. Còn bạn, sau video này, điều gì là thứ tử tế nhất bạn sẽ làm cho một ai đó mà không cần ai nhìn thấy?